Chào mừng bạn đến với channel Tự học Forex, nơi chia sẻ kiến thức Forex thực chiến. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ khám phá một công cụ cực kỳ mạnh mẽ, đó là Volume Profile, thường được ví như bản đồ nhiệt, thể hiện nơi thị trường thực sự quan tâm giao dịch. Bạn sẽ hiểu rõ Volume Profile là gì, tại sao nó quan trọng và cách ứng dụng nó vào thực tế để xác định vùng hỗ trợ, kháng cự, điểm vào lệnh, chốt lời hiệu quả. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, cùng trả lời câu hỏi Volume Profile là gì? Volume Profile là biểu đồ hiển thị khối lượng giao dịch tại mỗi mức giá trong một khoảng thời gian nhất định. Khác với volume truyền thống hiển thị tổng khối lượng giao dịch theo thời gian, Volume Profile cho biết mỗi mức giá cụ thể có bao nhiêu giao dịch đã diễn ra. Điều này giúp chúng ta hiểu giá nào đang thu hút dòng tiền lớn nhất. Đây chính là điểm cốt lõi giúp Volume Profile trở thành công cụ đọc vị thị trường vô cùng hiệu quả. Hình dáng của Volume Profile có thể có nhiều dạng khác nhau. Một vài dạng điển hình có thể kể đến như dạng chữ D, dạng chữ P, dạng chữ B thường và dạng chữ B hoa. Thì các bạn có thể nhìn thấy một số những cái dạng điển hình của nó như thể hiện ở trên màn hình như thế này. Đối với cấu trúc hình chữ D thì nó cho thấy mực khối lượng giao dịch cao nhất diễn ra ở trung tâm. Điều này cho thấy sự cân bằng của người mua và người bán. Giá tại vùng này có khối lượng lớn nhất và tại đó còn được gọi là Point of Control, điểm kiểm soát. Đối với kiểu chữ D này, nó thể hiện một thị trường thiếu định hướng hoặc là đang bị xáo trộn. Nó cũng có thể cho thấy giai đoạn thị trường củng cố trước khi ra phá vỡ cấu trúc và những tổ chức lớn đang tích lũy vị thế của họ. Về cấu trúc chữ P, nó xảy ra khi giá tăng và sau đó củng cố xung quanh một điểm kiểm soát mới. Phần bên dưới của cấu trúc chữ P cho thấy giai đoạn thị trường giao dịch với khối lượng thấp. Phần trên sẽ lớn hơn, thể hiện giá hợp lý mới giữa người mua và người bán. Điều này làm tăng hoạt động giao dịch và thường thể hiện tín hiệu tăng giá. Thông thường thì trader sẽ kỳ vọng thấy cấu trúc chữ P gần một đỉnh hoặc là sau khi giá đã chạy. Khi nó xảy ra ở gần đỉnh, đó thường là điểm mà giá cần thời gian để củng cố trước khi tiếp tục xu hướng tăng. Tuy nhiên, nếu chúng ta tìm thấy cấu trúc chữ P này gần một mức đáy thì nó có thể là tín hiệu báo một đợt điều chỉnh ngắn hạn hoặc thậm chí là tín hiệu đảo chiều, được sử dụng như một chất xúc tác để đẩy giá lên cao hơn. Về cấu trúc chữ B thường, cấu trúc chữ B thường này thì ngược lại với cấu trúc chữ P. Nó đại diện cho một khoảng thời gian bán tháo trước khi thị trường ổn định ở một mức giá mới. Nếu cấu trúc chữ P xuất hiện trong một xu hướng tăng thì cấu trúc chữ B thường lại xuất hiện trong một xu hướng giảm và thường thể hiện giai đoạn hợp nhất trước khi tiếp diễn xu hướng. Nếu cấu trúc chữ B thường này xuất hiện trong một xu hướng tăng thì đó là tín hiệu đảo chiều xu hướng. Cấu trúc chữ B hoa. Đối với cấu trúc chữ B hoa thì nó sẽ có hai biên, mỗi biên có hình dạng như chữ D trong một khoảng thời gian xác định. Nên khi phân tích cấu trúc chữ B, trader có thể tách chúng thành các cấu trúc của chữ D riêng biệt để phân tích. Điều làm cho cấu trúc chữ B hoa trở nên độc đáo đó là ta tìm thấy hai điểm khối lượng lớn khác nhau trong một phạm vi. Điều này tạo ra mối ràng buộc để giá bật ngược lại trong phạm vi này. Nếu có cấu trúc chữ B hoa xuất hiện sau một xu hướng dài thì đó là tín hiệu cho thấy xu hướng đang có sự chững lại trước khi tiếp diễn. Đó là lý do tại sao trader cần đi xác định điểm khối lượng cao nào có thể cung cấp hỗ trợ hoặc kháng cự mạnh hơn để giao dịch. Về các cái thành phần chính của Volume Profile thì Volume Profile có 3 thành phần chính. Thứ nhất đó là POC, viết tắt của Point of Control. Đây là mức giá quan trọng nhất nơi thị trường có sự đồng thuận cao. Thứ hai đó là Value Area, viết tắt là VA. Đây là vùng giá mà thị trường cho là hợp lý. Vùng chứa 70% khối lượng của thị trường thì nó được ký hiệu là VAH. Thế còn vùng chứa cái khối lượng nhỏ hơn là VAL. Thành phần thứ ba đó là Volume Node. Đây là các đỉnh và đáy nhỏ phản ánh sự tích lũy hoặc là từ chối giá. Khi bạn hiểu được các cái thành phần này thì nó sẽ giúp bạn xác định được các cái vùng hỗ trợ kháng cự ẩn, cái mà chúng ta khó phân biệt bằng mắt thường. Volume Profile không chỉ là chỉ báo kỹ thuật, nó là công cụ thể hiện tâm lý dòng tiền. Khi giá dao động quanh POC, đó là lúc thị trường đang phân vân. Khi giá phá ra khỏi VA, thường là dấu hiệu của xu hướng mạnh. Hiểu được điều này, bạn sẽ nắm bắt được logic hành vi của thị trường. Đây thì các bạn có thể theo dõi trực tiếp trên cái hình ảnh này. Thì các bạn thấy nó có một cái vùng VA ở phía trên này, một cái vùng VA ở phía dưới này. Đó. Thì ở cái vùng này nhé, các bạn thấy này, thì giá nó sẽ bị dao động quanh cái vùng này. Đấy, ở vùng phía dưới thì nó cũng sẽ bị dao động này. Và khi giá nó bứt ra khỏi những cái vùng này, đây chính là những cái vùng VA đấy, thì nó sẽ thể hiện được một cái xu hướng mới
Và ở đây thì giữa hai cái vùng này thì nó có một cái đoạn di chuyển khá là đẹp này. Và trong cái tình huống này, nếu như mà giá nó bứt khỏi cái vùng VA ở phía dưới thì nó cũng sẽ hình thành một cái đoạn dịch chuyển khá là đẹp để chúng ta có thể thực hiện các cái lệnh giao dịch. Và đây là một cách khác để chúng ta có thể sử dụng thực chiến cái volume profile này để tìm kiếm các cái điểm vào lệnh. Và đây là một cái tình huống để chúng ta có thể thực hiện một cái lệnh mua nhé. Đó thì khi chúng ta quan sát thị trường thì chúng ta sẽ thấy một cái vùng giá như thế này nó tương ứng với cái vùng VA đây ạ. Và ở cái vùng này thì chúng ta có cái điểm POC đấy ạ. Thì cái vị trí POC nó sẽ được đánh dấu trên volume profile nhé. Và khi mà giá nó bứt khỏi cái vùng VA đó, nó có một cái nhịp test lại. Và khi test lại như thế này thì chúng ta hoàn toàn có thể cân nhắc thực hiện một cái lệnh mua tại cái vị trí như thế này. Đấy, thì trường hợp này nó bứt phá lên mà. Cho nên khi nó bứt phá lên rồi, nó quay lại nó test cái vị trí POC thì chúng ta sẽ cân nhắc thực hiện một cái lệnh mua. Đó, và nếu mà mua ở đây thì chúng ta sẽ đặt stop loss ở phía dưới này. Đấy, thì thông thường là chúng ta sẽ đặt stop loss ở phía dưới của cái vùng VA đây ạ. Thế còn trong trường hợp ngược lại, ở đây chúng ta sẽ có được một cái tín hiệu bán. Đấy, các bạn thấy là với cái chỉ báo volume profile nó cho chúng ta một cái vùng giá đây ạ. Và ở đây chúng ta cũng có một cái vị trí POC. Đấy, thì khi mà giá nó dao động quanh cái vùng này rồi, nó bứt phá này, nó bứt phá xuống đây ạ. Đấy, và khi nó bứt phá xuống như thế, nó quay trở lại nó test thì các bạn sẽ có thể chờ đợi thực hiện một cái lệnh bán tại vị trí này. Đấy, và đây thì các bạn thấy sau khi thực hiện lệnh bán thì giá của sản phẩm nó đi xuống rất là đẹp như thế này. Tình huống trước đó thì các bạn cũng thấy là khi mà giá nó bứt phá khỏi cái vùng VA thì nó cũng có một cái đoạn. Đấy, thì đây là xu hướng trong cái khung thời gian ngắn các bạn nhé, một cái xu hướng giảm. Đó thì quan sát các cái tình huống như thế này, các bạn thấy là cái vị trí POC nó rất là quan trọng. Một số những cái lưu ý khi chúng ta sử dụng volume profile. Mặc dù volume profile nó là một cái công cụ mạnh mẽ, nhưng bạn cần lưu ý trong quá trình sử dụng. Volume profile hiệu quả nhất khi dùng trong phiên hoặc là khung thời gian xác định. Quá trình sử dụng volume profile chúng ta nên kết hợp với các yếu tố khác như là xu hướng, hỗ trợ kháng cự, nến tín hiệu hay là các cái mô hình giá, mô hình nến đấy ạ. Và cũng lưu ý thêm đó là không phải mọi POC đều mạnh như nhau. Và cái chỉ báo volume profile này nó mạnh nhất khi dùng trong khung H1, H4 hoặc là D1 để tránh nhiễu. Các bạn hạn chế sử dụng trong những khung thời gian nhỏ hơn nhé. Nói tóm lại, volume profile cung cấp cho trader những thông tin rất hữu ích để kết hợp với những tín hiệu khác và hình thành chiến lược giao dịch. Vai trò chủ yếu là giúp trader xác định vùng hỗ trợ kháng cự mạnh để tìm tín hiệu giao dịch. Nó cũng hỗ trợ chỉ ra những cái vùng hỗ trợ kháng cự yếu. Ngoài ra còn có thể sử dụng các kiểu volume profile để xác định được hướng đi của thị trường. Tiếp theo đó là giúp trader xác định được cái vùng giá mà các tổ chức lớn đang tích lũy vị thế. Volume profile giống như một bản đồ thể hiện nơi thị trường thực sự có hành động. Khi bạn biết nơi dòng tiền lớn đang hiện diện, bạn không còn mù đường trong giao dịch nữa. Vâng, và trên đây cũng là toàn bộ những cái nội dung liên quan đến volume profile mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên like video, subscribe kênh và chia sẻ cái video này cho cộng đồng nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.